Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Nhắc đến Anh Quốc, chắc hẳn bạn sẽ nghĩ ngay đến tháp đồng hồ Big Ben, cung điện Buckingham, những biểu tượng đặc trưng của đất nước này. Đây cũng là quê hương của nhân vật trinh thám Sherlock Holmes trong bộ truyện nổi tiếng của nhà văn Arthur Conan Doyle. Đến với vùng đất này, bạn có thể cảm nhận được cảm giác cổ kính mà nó mang lại. Những buồng điện thoại đã lâu không có người dùng, những chiếc black cab cổ kính đưa đón khách trên đường. Tuy nhiên, những gì bạn biết có lẽ chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Vương quốc Anh vẫn đang tồn tại rất nhiều điều kỳ lạ khiến bạn sẽ phải sốc nặng khi lần đầu đặt chân đến đây. Một nơi có rất nhiều quán rượu, nhưng nếu xây tại đây thì bạn sẽ bị mời lên phường. Hay bạn sẽ tốn cả vài lít xăng để có thể đi hết được một chiếc bùng binh siêu to khổng lồ. Đến đây, bạn phải nắm được những điều luật cơ bản để tránh ngồi tù mọt gông vì những chuyện dường như rất bình thường như thả diều, chạm vào cá heo. Còn chờ gì nữa, hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về 15 điều điên rồ chỉ có tại Anh khiến thế giới sốc nặng nhé. 15. Bùng binh khổng lồ. Khác với mọi nơi trên thế giới, Vương quốc Anh sở hữu vô số những bùng binh siêu to khổng lồ mà đôi khi bạn còn chẳng thể nghĩ nó là bùng binh. Như ở thành phố Farnham, bạn sẽ phải chạy vài cây số mới có thể đi hết bùng binh Shepherd and Flock, nơi thậm chí còn có nhà dân sinh sống bên trong. Ở những nơi khác, họ còn xây dựng cả công viên, rạp chiếu phim, đến hồ nuôi vịt cũng có nữa các bạn à. Không những vậy, họ còn sở hữu nhiều bùng binh rối ren mà bạn chưa bao giờ muốn vào. Tại thành phố Swindon, có một bùng binh mang tên Matrix với cụm tổng cộng 7 vòng xoay lớn nhỏ. Được cho rằng sẽ tạo nên một dòng chảy ma thuật lưu thông xe cộ tuyệt vời. Tuy nhiên, nó chỉ là lý thuyết thôi. Trên thực tế, theo bản khảo sát của một công ty bảo hiểm năm 2005, nó được bình chọn là vòng xoay kinh khủng nhất. Tháng 12 năm 2007, BBC News cũng bình chọn bùng binh ma thuật là một trong số 10 điểm giao thông đáng sợ nhất nước Anh. Nhìn kiểu này đã cảm thấy chóng mặt rồi, chứ đừng nói là chạy vào các bạn nhỉ. Mười 14. Quê hương môn thể thao điên rồ nhất. Bên cạnh những môn thể thao nổi tiếng, Vương quốc Anh còn tồn tại những cuộc thi chẳng giống ai, như cuộc đua giường ngủ chẳng hạn. Chính xác là giường đấy, bạn không nghe nhầm đâu. Tổ chức tại thị trấn Knaresborough, cuộc thi yêu cầu người tham gia tự sản xuất những chiếc giường có bánh. Một người nằm lên đó, trong khi thành viên còn lại thì hì hục kéo đẩy để giường đi nhanh nhất. Nếu không khéo, có khi đang nằm giường thành xuống ra đường đấy các bạn. Không chỉ đua giường, mà tại Anh Quốc, người ta còn thi chạy trên sườn đồi. Theo đó, một khối phô mai Gloucester chứa danh sẽ được thả lên trên ngọn đồi Cooper và khoảng 20 người tham gia sẽ điên cuồng đuổi theo nó. Vì quán tính chạy trên đường dốc, không ít người đã cắm đầu xuống đất, lộn vài vòng như cascader, thậm chí bị thương nặng. Dù vậy, vẫn không khiến họ từ bỏ cuộc đua. Không chỉ có những môn này, Anh Quốc còn có vô số cuộc đua điên rồ khác, như thi vác thang đá, thi leo lên cây cột bô đầy mỡ. 13. Vòi rửa tay. Vương quốc Anh quả là vương quốc của những điều kỳ lạ. Thay vì làm vòi nước nóng lạnh như Việt Nam, thì tại đất nước này, vòi nước được tách hẳn thành hai vòi riêng, một bên lạnh, một bên nóng. Với người thường xuyên bị bỏng vì gạt nhầm bên thì đây là điều tuyệt vời. Thế nhưng giờ muốn dùng nước ấm thì phải làm thế nào nhỉ? Chẳng lẽ phải mua quạt khi rửa tay thế này sao? Nhiều người đã dùng chai để dung hòa dòng nước. Nắm bắt xu thế, một số nhà sản xuất đã cho ra các sản phẩm phụ trợ kết nối hai vòi và bày bán rất nhiều trên các trang bán hàng điện tử. Phải chăng hai nhà sản xuất này đang bắt tay để bán hàng chăng? Ngoài hệ thống vòi nước, trong các nhà tắm của Anh Quốc, bạn cũng rất khó để tìm thấy các ổ cắm điện. Các ổ điện được quy định bắt buộc phải được lắp cách xa các bồn tắm, thiết bị xả nước ít nhất 3 mét và tốt nhất là không xuất hiện luôn trong nhà tắm. 12. Cấm say trong quán rượu. Quán rượu mà không cho say, kiểu này thì làm sao anh em dám tuyên bố không say không về đây? Trên thực tế là thế. Nếu muốn say thì tốt nhất bạn đừng đến Anh Quốc. Mặc dù là một đất nước có rất nhiều quán rượu, bar pub, thế nhưng theo điều 12 đạo luật 1872 về buôn bán bia rượu của đất nước này, nếu một người bị phát hiện đang say xỉn ở nơi công cộng, họ sẽ phải nộp phạt đến 200 bảng Anh, khoảng 5,6 triệu đồng. Đặc biệt, nếu lái xe với nồng độ cồn vượt quá mức, bạn hoàn toàn có thể bị phạt tối thiểu 2.500 bảng Anh, tương đương 70 triệu đồng. Và nếu vi phạm lần 2 trên một năm, nhà tù sẽ là điểm đến tiếp theo của bạn. Thậm chí chỉ cần say xỉn và đứng gần xe, chỉ cần là có ý định lái, cảnh sát đã có thể xé giấy phạt với bạn được rồi. Do những điều luật khắt khe này mà dường như chẳng ai còn muốn say xỉn ở trong quán rượu cả.
11. Một quốc hội cãi nhau như cái chợ. Tại Việt Nam, nếu trong các cuộc hội nghị đại biểu quốc hội, chúng ta theo kiểu dân hỏi quốc hội trả lời, thì tại Anh, các cuộc họp quốc hội của họ được xem như không khác gì cái chợ. Trong mỗi phiên họp của Quốc hội Anh, chính phủ và phe đối lập sẽ được sắp xếp ngồi đối mặt với nhau. Mọi cung bậc cảm xúc của người tham gia đều sẽ được bộc lộ trong suốt cuộc họp. Hai bên sẽ không nể nang mà bày tỏ ý kiến, thậm chí là cãi vã, khiến Chủ tịch Hạ viện luôn phải lên giọng yêu cầu các bên giữ trật tự. Không chỉ vậy, bạn có biết, khi một ai đó được bầu làm Chủ tịch Hạ viện, họ dường như chẳng muốn nắm giữ chức vụ này và luôn bị người khác lôi kéo theo đúng nghĩa đen lên ngồi vào chỗ đó. Bởi lẽ từ trước tới nay, Hạ viện được xem như đại diện của người dân. Chủ tịch sẽ thay dân phát biểu ý kiến đến nhà nước, và nếu hai bên xung đột, chịu trận sẽ chính là vị chủ tịch này. Trong lịch sử nước Anh, đã có nhiều vị chủ tịch Hạ viện bị tử hình từ chính quyền Anh. 10. Black Cab. Taxi Black Cab, biểu tượng của văn hóa di động của nước Anh. Tuy nhiên, để lái được dòng taxi này, tài xế không phải chỉ có bằng là có thể lên lái được, mà họ phải trải qua những bài thi sát hạch rất gắt gao. Vì chiếc xe không gắn các thiết bị GPS chỉ đường, do đó mà các tài xế buộc phải thuộc lòng hơn 320 tuyến đường lớn bé, hơn 20.000 địa điểm, thậm chí là một tiệm làm tóc nhỏ cũng phải nhớ. Đó là chưa kể, họ còn phải trải qua bài thi tìm đường ngắn nhất, từ điểm đón đến điểm trả khách. Vì những điều luật này mà taxi ở London luôn khiến mọi người cảm thấy hài lòng với dịch vụ của mình. 9. Cấm thả diều nơi công cộng. Với những lý do liên quan đến việc làm phiền người khác nơi công cộng, đạo luật cảnh sát đô thị 1839 của Anh đã quy định bất cứ hành động thả diều nào gây ảnh hưởng đến khu dân cư, hay thậm chí là những trò chơi có thể gây nguy hiểm cho người khác trên đường cũng đều sẽ bị cấm. 8. Cấm chạm vào cá heo. Đây là một điều luật khá kỳ lạ. Thông thường khi tiếp xúc với cá heo, hẳn ai cũng muốn được một lần chạm tay vào loài vật thông minh này. Tuy nhiên đừng bao giờ có hành động đó ở Anh, bởi theo quy định của nhà nước, tất cả những loài sinh vật biển có vú như cá heo, cá voi trong bán kính 5 km từ bờ biển sẽ thuộc sở hữu của nữ hoàng. Mà đã là đồ của hoàng gia rồi thì dân thường sao được phép đụng vào? 7. Boss điện thoại. Bên cạnh những kiến trúc mang nét đẹp cổ kính, hàng chiếc bốt điện thoại đỏ rực sẽ luôn khiến bạn chú ý đến nó. Theo thống kê tại Anh Quốc, hiện vẫn còn đến 21.000 bốt điện thoại trải dài trên đất nước. Dù ngày nay hầu hết người dân đã chuyển sang sử dụng các loại điện thoại cầm tay, điện thoại thông minh, nhưng bốt điện thoại vẫn nằm đó. Theo chính quyền, dù thế nào, các bốt điện thoại vẫn sẽ là cứu cánh cho những người đang gặp rắc rối, không có điện thoại bên người, đặc biệt là những nơi sóng điện thoại không thể truyền tới. Với những bốt điện thoại đã hư hỏng và không thể tiếp tục công việc của nó, rất nhiều sáng kiến đã được thực hiện để tận dụng những bốt điện thoại cũ này, như làm kệ sách, quầy bán hàng, thậm chí là quầy cà phê. Một sự sáng tạo vô cùng thiết thực các bạn nhỉ? 6. Ám ảnh với việc xếp hàng. Tại Vương quốc Anh, văn hóa xếp hàng hiện khắp mọi nơi, từ bến xe buýt, bến tàu điện ngầm, các khu vui chơi giải trí đến các quán ăn. Bạn sẽ khó mà kiếm được nơi nào mà đám đông đứng lộn xộn, vô kỷ luật ở đất nước này. Kể cả những buổi bán vé các trận đấu thể thao hay sự kiện lớn, họ ám ảnh việc xếp hàng đến mức nếu có người chen hàng thì họ chẳng ngại dùng vũ lực đâu. Đặc biệt với những người có thời gian bận rộn, không có thời gian chờ đợi đứng xếp hàng, thì tại Anh, người ta còn có dịch vụ đứng xếp hàng thuê nữa đấy. Những người này sẽ thay bạn đứng xếp hàng và mua vật phẩm, còn bạn sẽ chỉ cần trả tiền đầy đủ cho họ là được. 5. Lính hoàng gia Anh. Khi nhắc đến Anh, có lẽ sẽ thiếu sót khi không nói đến những người lính trong đội cận vệ của nữ hoàng Anh Elizabeth II. Trong lúc làm nhiệm vụ, những người lính này không được phép cười. Họ phải luôn giữ tư thế và gương mặt nghiêm nghị trong 6 tiếng đồng hồ. Thậm chí họ không được phép rời vị trí, kể cả dù đó là đi vệ sinh. Tuy nhiên đừng dại mà trêu chọc họ. Nếu bị làm phiền, những binh lính này có quyền đánh gục đối phương tại chỗ. Nếu canh gác gặp chúng ngày mưa, chiếc mũ đen mà họ đội bị ướt có thể sẽ nặng lên đến 4 kg. Như vậy có khác gì đội tải trên đầu đâu. Còn trong điều kiện nắng nóng, bộ quân phục cầu kỳ cũng sẽ khiến người lính lao lực hơn. Không ít những lần camera ghi lại được khoảnh khắc các quân nhân ngất xỉu trong lúc làm nhiệm vụ. Tuy nhiên dù là vậy, những người lính này vẫn tỏa ra một nét rất nghiêm nghị. 4. Khu vườn gai độc.
Đây là một trong những khu vườn kỳ lạ thu hút rất nhiều khách du lịch. Tuy nhiên nếu bạn là một người bất cẩn thì đừng nên đi vào, nếu không thì đi gặp ông bà sớm đấy. Nằm ở miền Bắc nước Anh, vườn Alnwick là một khu vườn nhỏ nhưng trồng rất nhiều loại cây kịch độc. Chúng luôn được cắm biển cảnh cáo với bảng tên của mình. Trước khi vào tham quan, các du khách sẽ được nhắc nhở không được chạm vào bất kỳ loài cây nào, chỉ được đứng từ xa và quan sát chúng, vì một cú chạm nhẹ cũng có thể làm bạn mất mạng. Thậm chí, chỉ một hành động cúi xuống ngửi thử mùi cũng đủ làm bạn trúng độc. Để chăm sóc chúng, những người nhân viên luôn được trang bị những bộ đồ bảo hộ để tạo cho họ một độ an toàn khi làm công việc này. 3. Những khóa học kỳ lạ. Nếu bạn là một fan cuồng của David Beckham, liệu bạn có muốn chi hàng chục triệu đồng để tham gia các khóa học nghiên cứu về người đàn ông này? Các ngành học về nghiên cứu người ngoài hành tinh và người nổi tiếng là một trong những khóa học có 102 tại đất nước Anh. Thậm chí nó còn được mở ra bởi các trường đại học của nước này. Thậm chí đến cả các nhân vật chỉ có trong truyện như Harry Potter cũng có những khóa học nghiên cứu riêng. Người học sẽ tìm hiểu về tất tần tật mọi thứ về nhân vật này, như gia đình, trang phục, các loại phép thuật. Nếu đã là fan thì hẳn những điều này họ đều biết hết rồi, còn chi phải đi học các bạn nhỉ? 2. Văn hóa xin lỗi. Sorry, xin lỗi, dường như là từ mà bạn có thể nghe nhiều nhất khi đặt chân đến Anh. Đây là một nét văn hóa khá kỳ lạ, bởi dù cho là không phải lỗi của họ mà là do người khác, hay thậm chí là bởi tự nhiên, họ vẫn sẵn sàng nói xin lỗi với bạn. Đây là một nét đẹp mà bất cứ nước nào cũng nên có. Tuy nhiên, đừng nghĩ điều này thể hiện là họ yếu đuối hay nhu nhược, mà lời xin lỗi nó thể hiện sự tôn trọng của họ với bạn, đôi khi còn bày tỏ sự đồng cảm nữa đấy. 1. Ăn xin kiếm tiền tỷ. Bạn có tin được không? Tại Anh, một người ăn xin có thể kiếm được số tiền ngang một quan chức cấp cao làm ra đấy. Theo đấy, vào năm 2016, lương của thủ tướng nước này rơi vào khoảng 198.509 đô, tương đương 4,5 tỷ trên năm. Thế nhưng thu nhập của một người ăn xin lại có thể thấp hơn thủ tướng chỉ 3 đến 400 triệu. Thế có kinh không chứ? Có lẽ vì thu nhập quá hấp dẫn mà số lượng người xuống đường ăn xin ngày một nhiều. Trong đó không chỉ có những người vô gia cư mà có cả những người vô cùng bình thường, vì nhát làm nên xuống phố để trào trược vào lòng thương của người khác. Cũng chính điều này mà chính quyền đã phải can thiệp để giảm bớt tình trạng này. Bạn ấn tượng về điều gì tại Anh? Hãy comment xuống bên dưới cho mọi người biết nhé. Nhớ đăng ký và nhấn chuông để cập nhật thêm nhiều video hấp dẫn từ thế giới hôm nay. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.